lộ diện ca khúc nhạc phim cuối cùng của Ngược Chiều Nước Mắt. Sau bao ngày chờ đợi, giấc mơ nhẹ nhàng, ca khúc nhạc phim cuối cùng của Ngược Chiều Nước Mắt đã lộ diện. Bên cạnh nội dung lôi cuốn, Ngược Chiều Nước Mắt còn thu hút khán giả bởi các ca khúc nhạc phim. Đặc biệt hơn khi đây là bộ phim truyền hình Việt đầu tiên có tới 4 ca khúc nhạc phim và cả 4 ca khúc đều được khán giả đón nhận. Tiếp sau Ngược Chiều Nước Mắt, Hạnh Phúc Trong Em và Tìm Nơi Bình Yên, Giấc Mơ Nhẹ Nhàng. Ca khúc nhạc phim cuối cùng của Ngược Chiều Nước Mắt đã được tiết lộ. Ca khúc vẫn là sáng tác của nhạc sĩ Trần Quang Duy nhưng lần này do ca sĩ Minh Vương và Thùy Chi thể hiện. Ngay khi đoạn MV ca khúc được đăng tải đã thu hút rất nhiều lượt like và share của khán giả. Với ca từ đượm buồn gợi nhắc những kỷ niệm xưa cũ cùng một số cảnh phim xuất hiện trong MV. Dường như ở cuối phim, các nhân vật mới thấy nuối tiếc những tháng ngày quá khứ. Nhưng rồi đến cuối cùng liệu họ có tìm lại được hạnh phúc không? Hãy nhấn đăng ký kênh Phim TV để theo dõi những video mới nhất nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video.